Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh nhanh những cây hoa lan. Khi hoa lan bị nấm hoặc đã bị thối lá, chúng ta đừng bỏ đi. Với cách làm rất đơn giản này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn sẽ được hồi sinh rất dễ. Và điều quan trọng là hãy bỏ hết chất trồng này ra khỏi cây. Đây là một trong những chất trồng giữ ẩm rất nhiều và nó chỉ phù hợp trong môi trường công nghiệp. Có rất nhiều nguyên nhân làm cho những phần này của hoa lan đã bị khô héo. Các bạn cần kiểm tra và cắt bỏ những rễ hư và những rễ thối ở đây. Và chúng ta cần phải kiểm tra thật kỹ những chiếc rễ này. Ngay tại phần này, những chiếc lá đã bị vàng và phần này đã bị khô, nên các bạn hãy cắt ngang đây. Và chúng ta hãy gỡ bỏ những chiếc lá này ra khỏi cây. Và chiếc lá này nữa. Các bạn chỉ hồi sinh được khi phần này còn tươi và khỏe. Còn phần gốc này, chúng ta sẽ kiểm tra và giữ lại những rễ còn tươi và tốt. Và những rễ còn tốt các bạn sẽ giữ lại để giúp hoa lan được hồi sinh tốt hơn. Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Và cách làm này để tạo điều kiện cho những cây hoa lan bị thối hoặc bị nấm, nó sẽ được hồi sinh rất dễ. Sau đó chúng ta sẽ lau khô lại. Khi các bạn sử dụng những cách làm này thì nó sẽ giúp cho những cây yếu sẽ được hồi sinh. Các bạn sử dụng bột baking soda, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta không bị nấm. Và đây là một trong những chất rất dễ tìm tại nhà. Cho vào 1 lít nước. Và chúng ta hãy sử dụng ngay nước này. Các bạn lau cho những chiếc lá lại một lần nữa. Và cách làm này để giúp khi chúng ta hồi sinh thì hoa lan nó sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Và là một trong những cách rất đơn giản
để giúp cho cây được phục hồi phát triển tốt hơn. Sau đó hãy cho nước này vào đây. Và hãy để như thế này trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho gốc cây này được kháng khuẩn khử trùng, và khi hồi sinh thì phần gốc sẽ không bị nấm. Và chúng ta cũng ngâm phần gốc này trong 25 phút để nó bảo vệ cho phần gốc này khi trồng lại sẽ không bị nấm và không bị thối rễ. Dùng phần nước còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Và hãy lau cho những chiếc lá. Nên áp dụng cách làm này 15 ngày một lần. Nó giúp cho lá luôn được sạch. Và những cây hoa lan được chăm sóc theo cách này, nó sẽ không bị nấm, không bị côn trùng, phát triển rất khỏe mạnh. Một trong những phương pháp rất đơn giản để các bạn có thể giúp cho cây được khỏe mạnh hơn. Và hãy tưới nó vào gốc. Hoa lan sẽ được xanh tốt và được khỏe mạnh hơn với cách làm rất dễ này. Sau đó các bạn lấy ra. Và đến lúc này gốc cây đã được hấp thụ những dưỡng chất rất tốt. Trồng lại bằng vỏ thông. Và chúng ta chỉ hồi sinh được khi những chiếc rễ còn tươi và khỏe. Nếu những chiếc rễ đã bị hư nhiều thì các bạn sẽ không thể nào hồi sinh được. Cho vào một ít rêu. Để nơi mát không tưới nước trong 5 ngày. Sau đó các bạn hãy cho sáp đàn cày vào đây. Và nó là một trong những cách rất đơn giản để giúp cho hoa lan của các bạn khi hồi sinh thì những phần này nó sẽ được bảo vệ rất tốt. Sau đó các bạn dùng những sợi dây hút nước như thế này. Và chúng ta sẽ cột lại phần này. Và cách làm này để giúp cho phần này được giữ ẩm, rễ sẽ được mọc lên. Sau đó hãy đặt vào đây. Cho nước vào. Những sợi dây này nó sẽ được hút nước lên.
Và cách làm này để giúp cho phần gốc của cây luôn ẩm nhưng không ướt. Và nước sẽ không chạm vào gốc của cây. Các bạn chỉ kiểm tra để thêm nước. Cách làm này nó sẽ giúp cho phần gốc này được hồi sinh, rễ rất nhanh và cây luôn được khỏe mạnh. Các bạn dùng nước để phun sương giữ ẩm cho cây mỗi tuần một lần. Để ở nơi có ánh sáng. Sau 5 ngày, các bạn sử dụng bã cà phê. Khi chăm sóc hoa lan thì bã cà phê này các bạn đừng bỏ đi, và chúng ta hãy tận dụng nó. Dùng một thìa cho vào 1 lít nước. Sau đó hãy lọc bỏ cặn. Các bạn hãy tưới đều vào gốc của cây, giúp bảo vệ rễ và chất trồng không bị nhiễm khuẩn. Vì trong cà phê cũng có tính kháng khuẩn nhẹ, chứa rất nhiều dưỡng chất giúp cho hoa lan được phát triển. Và hãy để trong 20 phút. Sau đó các bạn lấy ra, và trong những ngày thường chỉ dùng nước tưới phun sương giữ ẩm, và nên áp dụng 6 ngày một lần. Để cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan như thế này được hồi sinh và phát triển rất tốt. Sau đó hãy đậy lại. Và đây là kết quả sau 50 ngày tiếp theo. Hoa lan đã được phát triển lên và cây đã phát triển thêm một chiếc lá mới. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho rễ được phát triển rất tốt. Và luôn có những cách làm mà mình đều có chia sẻ trên kênh. Các bạn có thể xem và hãy lựa chọn một cách làm đơn giản và dễ. Với cách làm này, nó sẽ giúp cho hoa lan của chúng ta được hồi sinh. Cây sẽ được phát triển rễ tốt và khỏe mạnh. Luôn có những cách làm và những phụ đề. Các bạn có thể xem và hãy lựa chọn những phụ đề phù hợp. Hoa lan của chúng ta sẽ luôn phát triển được những chiếc rễ tốt hơn khi độ ẩm được duy trì theo cách này. Và giai đoạn này, các bạn có thể yên tâm để trồng lại. Và chúng ta sẽ giúp cho những cây hoa lan như thế này, nó sẽ phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Phương pháp rất hiệu quả cho những cây hoa lan được phát triển khỏe mạnh hơn. Và bây giờ mình sẽ trồng lại cây hoa lan này. Và sau 50 ngày thì gốc cây này cũng đã phát triển lên cây hoa lan rất tốt và rất khỏe. Và giai đoạn này sẽ không cần phải đậy lại mà hãy cho cây ra ánh sáng để cây được phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Và các bạn hãy thường xuyên dùng nước để phun sương giữ ẩm. Nó sẽ giúp cho cây nhỏ được lớn nhanh và dễ hơn. Phương pháp hiệu quả cho những cây hoa lan được hồi sinh từ gốc cây đã bị thối. Hãy trồng lại cây hoa lan này. Và mình trồng bằng vỏ thông. Với những cách làm này,
chúng ta sẽ yên tâm. Các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển được xanh tốt và nó sẽ luôn được khỏe mạnh hơn với cách đơn giản này. Hy vọng từ những cách làm này sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều. Các bạn, để những cây hoa phong lan luôn có được nhiều hoa, những bông hoa luôn nở nhiều, tươi đẹp và rực rỡ hơn, chúng ta cần phải chăm sóc cho cây được phát triển xanh tốt, khỏe mạnh. Hôm nay tôi chia sẻ một cách làm rất đơn giản để những cây hoa lan yếu và chậm phát triển, cây sẽ được hồi sinh, khỏe mạnh. Và bằng cách này, cây sẽ luôn có được rất nhiều rễ khỏe với một cách làm rất đơn giản và dễ. Các bạn sẽ hồi sinh được hoa lan phát triển nhanh và dễ hơn. Các bạn chỉ cần sử dụng củ hành. Nó có tính kháng khuẩn và khử trùng, có chứa rất nhiều dưỡng chất rất tốt cho hoa lan. Và chúng ta sử dụng 10g củ hành là đủ. Sau đó các bạn sẽ cắt nhỏ ra. Và sau đó hãy cho tất cả vào lọ. Các bạn cho vào 1 lít nước ở nhiệt độ phòng. Và để ở nơi mát sau 12 giờ. Khi một cây hoa lan của các bạn nó đã bị khô héo như thế này thì chúng ta cần phải kiểm tra chất trồng và rễ của cây. Và hãy bỏ hết những chất trồng này. Sau đó các bạn cần kiểm tra để cắt bỏ những rễ hư. Sau đó các bạn hãy rửa. Nếu các bạn không làm cách này thì những cây hoa lan của chúng ta rất khó phục hồi.
Sau đó các bạn dùng khăn sạch và lau khô lại những chiếc lá này. Và đây cũng là cách để giúp cho hoa lan không bị nấm, không bị côn trùng. Và những cây hoa lan rất yếu, có lá bị mềm thì nó sẽ được hồi sinh rất nhanh. Và sau 12 giờ, các bạn sẽ tiến hành lọc vỏ cặn. Sau đó các bạn sử dụng những miếng bông mềm và chúng ta sẽ lau lá cho hoa lan lại một lần nữa. Cách làm này sẽ giúp loại bỏ nấm, côn trùng còn bám trên lá, tạo điều kiện cho cây được hồi sinh nhanh và dễ. Khi các bạn làm cách này thì nó sẽ thúc đẩy giúp cho hoa lan của chúng ta được phát triển rất nhanh. Sau đó các bạn sẽ đặt tất cả những chiếc rễ vào ly như thế này. Và sau đó hãy cho nước hành vào đây. Các bạn sẽ ngâm trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho bộ rễ được hồi sinh rất nhanh. Khi phục hồi, rễ sẽ không bị thối và không bị nấm. Sau đó hãy dùng phần còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Các bạn sẽ phun trực tiếp lên những chiếc lá này. Khi những cây hoa lan của các bạn bị côn trùng như thế này hoặc bị nấm thì cây sẽ dần được lấy lại màu xanh, được bảo vệ rất tốt. Và chúng ta có thể áp dụng cách làm này mỗi tháng một lần cho những cây hoa lan phát triển nhanh. Nó rất hiệu quả để các bạn chăm sóc hoa lan. Và nó cũng là điều kiện để thúc đẩy sự phát triển rất nhanh ở những chiếc rễ. Sau đó các bạn sẽ tưới vào gốc của cây. Hoa lan sẽ luôn được bảo vệ, phát triển rất mạnh mẽ, xanh tốt hơn. Sau đó các bạn lấy cây hoa lan ra và chúng ta sẽ để cây ở nơi mát trong một ngày. Và sau một ngày, khi các bạn thấy những chiếc rễ này nó đã được khô lại, và đây là một trong những cách để giúp cho cây hoa lan không bị thối thêm, tạo điều kiện giúp cho cây phát triển được rất nhanh. Và những cây hoa lan như thế này nó sẽ được hồi sinh rất khỏe. Các bạn dùng một ly nhựa và đặt những chiếc rễ vào đây. Sau đó các bạn dùng nước và hãy cho vào. Và chỉ bao nhiêu đây nước. Nước chỉ vừa chạm vào những chiếc rễ này, không chạm vào gốc của cây. Các bạn chỉ kiểm tra để thêm nước. Đặt cây ở nơi có ánh sáng, khô ráo và thoáng mát. Nó sẽ giúp cho cây hồi sinh được rất nhanh. Các bạn sử dụng nước để phun sương cho cây như thế này 5 ngày một lần. Và với cách làm rất đơn giản này, sau 2 tháng, những cây hoa lan sẽ được
phục hồi rất tốt. Rễ sẽ được phát triển rất nhanh. Một trong những phương pháp rất đơn giản. Các bạn có thể xem thêm từ những cách làm mà mình đã có chia sẻ. Cây đã phát triển rất tốt về những chiếc rễ. Khi các bạn đặt vào môi trường trong nước, những chiếc rễ sẽ phát triển được rất nhanh. Và trong quá trình đặt vào nước như thế này, các bạn cần kiểm tra để thêm nước. Nếu có những chiếc rễ bị hư, hãy cắt bỏ và thay nước. Một điều rất tuyệt vời, nó sẽ hồi sinh hoa lan rất nhanh và khỏe mạnh. Luôn có những giải pháp khác nhau, đòi hỏi các bạn cần phải có sự kiên nhẫn. Và chúng ta có thể chờ cho những chiếc rễ này nó được dài và cây phát triển được tốt hơn. Các bạn sẽ trồng lại để giúp cây phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Và các bạn sẽ thay nước cho chậu cây. Sau đó các bạn sẽ tiếp tục đặt những chiếc rễ vào đây. Các bạn có thể trồng trong môi trường trong nước như thế này. Và sau đó hãy thay nước. Và chỉ bao nhiêu đây nước. Với cách làm rất đơn giản này, nó sẽ giúp cho cây của các bạn được phục hồi và phát triển được rất nhanh. Hy vọng từ những cách làm đơn giản để giúp cho hoa lan luôn được xanh tốt hơn. Trong quá trình phục hồi cây, cây sẽ luôn có được những chiếc rễ khỏe mạnh, phát triển rất tốt. Từ những cây đã bị héo như thế này, khi các bạn trồng lại thì cây sẽ không bị héo lá, phát triển rất xanh và khỏe mạnh hơn. Hôm nay tôi chia sẻ cách chăm sóc hoa lan đơn giản và dễ tại nhà, giúp cây có được những cành hoa khỏe mạnh, những cành hoa rất to và mập. Cây phát triển được khỏe mạnh, xanh tươi tốt. Hoa sẽ nở rộ đẹp rực rỡ quanh năm. Các bạn sử dụng một lá lô hội có chứa rất nhiều canxi, kali, phosphor, có tính kháng khuẩn khử trùng, giúp hoa lan phát triển rất nhanh và khỏe mạnh. Và một thìa gạo có chứa nhiều khoáng chất và dồi dào về vitamin nhóm B. Các bạn hãy làm nát ra. Các bạn cho lô hội vào đây. Cho vào 1 lít nước đun sôi. Và hãy chờ cho nước này nguội. Trong thời gian chờ đợi, các bạn hãy tưới nước cho cây. Cách làm này để giúp cho phân bón dễ dàng hấp thụ. Và hãy để trong 10 phút.
Khi độ ẩm luôn được duy trì đúng và đầy đủ, cây cũng sẽ phát triển được nhanh hơn. Khi những cây hoa lan đã mua về hoặc đã trồng lâu mà cây không có hoa, các bạn hãy thay chậu cho cây, cắt bỏ những cành khô này. Cắt hết những rễ bị hư. Sau đó các bạn lấy những chậu hoa lan ra. Sau khi nước đã nguội, các bạn sẽ lọc lấy phần nước này. Và phần này chúng ta không sử dụng. Sau đó các bạn hãy phun đều lên các chiếc lá. Và hãy áp dụng cách làm này 15 ngày một lần cho hoa lan phát triển được khỏe mạnh hơn. Nó sẽ bảo vệ cho lá không bị các loại côn trùng, giúp lá luôn khỏe mạnh và xanh tốt. Các bạn áp dụng vào buổi sáng sớm thì đến chiều lá sẽ khô lại, không ảnh hưởng đến hoa lan. Nó sẽ giúp cho rễ phát triển được khỏe mạnh hơn. Và hãy để trong 30 phút. Các bạn có thể sử dụng nước này để chúng ta làm sạch những chiếc lá phong lan. Nó sẽ bảo vệ cho hoa lan được khỏe mạnh. Các bạn có thể xem thêm bằng những cách làm mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Lá sẽ rất khỏe. Và nó sẽ giúp cho những cây hoa lan khi các bạn trồng lại, cây sẽ được phục hồi rất nhanh. Đây là loại dinh dưỡng hữu cơ rất dễ tìm tại nhà.
Sau đó các bạn sẽ đặt tất cả những chiếc rễ vào đây và cho nước này vào. Các bạn hãy để trong 30 phút. Sau đó các bạn lấy cây hoa lan ra. Và chúng ta hãy đặt những cây hoa lan này ở những nơi có ánh sáng. Cây sẽ có được những cành hoa phát triển nhanh. Lá sẽ luôn xanh tươi tốt với cách làm đơn giản và rất dễ này. Hoa cũng sẽ nở nhiều, rực rỡ. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.